Ai trong chúng ta cũng một thời đèn sách. Từ trong sâu thẳm trái tim mình luôn hiện hữu những ký ức đẹp đẽ về một thời niên thiếu, nơi có bạn bè ta cũng ngây ngô vụng dại, cũng mất ngủ đêm đêm với những rung động đầu đời. Bạn bè ta chắc cũng đang bồi hồi thổn thức, thả hồn mình về khung trời xưa cũ với cánh phượng hồng cháy đỏ suốt mùa ve. Chợt có lúc ta giật mình tỉnh thức, những kỷ niệm của một thời hoa niên lại lặng lẽ hiện về trong mỗi giấc ta mơ. Gặp lại bạn đồng môn là dịp để chúng ta cùng nhau ngược dòng trở về thời thơ ấu. Có những mảng ký ức vàng son đã nhạt nhòa trong ta giữa bộn bề cơm áo. Ta đã đánh mất những phần đẹp đẽ nhất, nhưng thật may mắn bạn bè giúp ta giữ lại. Bạn bè giúp ta nhớ ra mình đã ở đâu, làm gì trong quá khứ xa xăm. Phần ta cũng thế, có thể bạn không nhận ra ta giữa dòng đời tấp nập. Dẫu bạn không nhớ, nhưng ta chưa từng quên. Tuổi học trò là một đề tài thú vị trong thơ. Hội ngộ bạn cũ luôn đong đầy cảm xúc. Tình đồng môn là bài thơ được tác giả viết trong buổi hội ngộ bạn cũ sau 50 năm. Tóc xanh ngày nào giờ đã bạc trắng dấu thời gian. Xin mời quý vị cùng thưởng thức bài thơ này qua giọng ngâm của nghệ sĩ Kim Loan. Chiếc tổ sao nhỏ bé
sàng đôi tay mẹ ru hờn. Có ai về bên cũ canh buồm khơi, giọt nước mắt rót vào tim tha thiết. Xưa chim bay bay hoài chưa mỏi mệt, cho ngày về hội ngộ bến đò xưa. Thành phố ngày qua bao lần nắng mưa cũng chưa mỏi những cánh chim hội ngộ. Lần tình cờ như lần mây gặp gió, áo đồng môn xanh lại tóc điểm xưa. Nói nhau nghe chuyện dài dạo xa trường, như giang hồ không có ai phong ân, mà đi mãi với khung trời viễn mộng, hát hỏi câu thay bản thuở đồng môn. Như còn kia thời ước vọng mãi còn, trên nếp ao xanh dần thời tuổi dài. Tổ chim ấy ngày xưa xa rời tổ, đã bay những khung trời viễn mộng ước.